Xin chào các bạn. Bạn là một trader, có khi nào bạn nghĩ bạn chỉ cần theo dõi biểu đồ nến của cặp tiền là đủ? Đôi khi, lý do cặp tiền của bạn đảo chiều đột ngột lại nằm ở một chỉ số chứng khoán cách đó nửa vòng trái đất. Cũng có lúc bạn gặp phải tình huống S&P 500 tăng mạnh nhưng đồng đô la lại giảm, hoặc là khi thị trường chứng khoán sụp đổ thì tiền lại chảy vào đô la và vàng. Đằng sau tất cả những sự biến động đó chính là tác động của dòng tiền toàn cầu, tâm lý risk on, risk off và mối tương quan cực kỳ quan trọng giữa Forex và chứng khoán. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu rõ mối tương quan giữa Forex và chứng khoán, dòng tiền vận động ra sao và cách trader chuyên nghiệp dùng điều này để đi trước thị trường, không bị bất ngờ trước những cú quay xe của biểu đồ giá. Hãy cùng theo dõi đến cuối video để tìm hiểu về những cái thông tin rất hữu ích này nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Trước tiên, chúng ta tìm hiểu xem Forex và chứng khoán liên quan gì với nhau. Về bản chất thì Forex là thị trường tiền tệ, còn chứng khoán là thị trường tài sản rủi ro. Nhưng cả hai đều bị chi phối bởi dòng tiền toàn cầu. Khi nhà đầu tư muốn chấp nhận rủi ro thì tiền sẽ chảy vào cổ phiếu. Để tránh rủi ro thì tiền sẽ chảy vào tài sản an toàn. Trạng thái tâm lý của thị trường tài chính thì nó chia ra làm hai loại, đó là risk on và risk off. Về trạng thái risk on thì nó xảy ra khi chứng khoán thăng hoa. Đặc điểm của nó đó là các cái chỉ số như là S&P 500, Nasdaq tăng mạnh, nhà đầu tư lạc quan, sẵn sàng mạo hiểm để kiếm lợi nhuận cao. Nó tác động đến Forex thông qua việc là các cái dòng tiền lớn rời bỏ những cái đồng tiền trú ẩn như là đô la, đồng yên Nhật, đồng franc Thụy Sĩ. Và khi đó nó sẽ đổ vào các cái hàng hóa và tiền tệ có lãi suất cao như là đồng đô la Úc, đồng New Zealand và đồng tiền Canada. Mối tương quan ở đây đó là khi chứng khoán tăng thì những cái sản phẩm như là AUD USD hay là đồng đô la Úc tính theo đồng đô la nó sẽ tăng, hoặc là đồng NZD USD nó cũng sẽ tăng. Đây được gọi là mối tương quan thuận. Về trạng thái risk off, nó xảy ra khi cơn bão chứng khoán ập đến. Đặc điểm của nó đó là chứng khoán sẽ đỏ sàn, nhà đầu tư hoảng loạn bán tháo tài sản rủi ro. Nó tác động đến Forex thông qua việc là các nhà đầu tư sẽ mua vào những cái đồng tiền an toàn để bảo vệ vốn của mình như là đồng đô la hoặc là đồng yên Nhật. Các cái cặp tiền tệ rủi ro như là AUD USD, GBP GPI sẽ tụt giảm nghiêm trọng. Như vậy ở đây chúng ta sẽ có mối tương quan đó là khi chứng khoán giảm thì đồng đô la sẽ tăng, đồng yên Nhật sẽ tăng. Và ở đây chúng ta có mối tương quan nghịch với các cặp tiền có đồng đô la và đồng yên Nhật đứng sau. Một số những cái trường hợp ngược chiều đặc biệt mà các bạn nên chú ý. Trường hợp thứ nhất đó là khi đồng đô la đóng vai trò là đồng tiền trú ẩn cuối cùng. Thông thường khi chứng khoán Mỹ tăng thì đồng đô la sẽ giảm vì tiền sẽ chảy ra khỏi đô la để mua cổ phiếu. Nhưng trong khủng hoảng cực lớn, cả chứng khoán và các đồng tiền khác đều giảm, chỉ có đô la tăng vọt vì tất cả đều cần tiền mặt. Cái trường hợp ngược chiều thứ hai mà chúng ta cần phải lưu ý đó là cái mối tương quan giữa cái chỉ số Nikkei 225 hay là chỉ số chứng khoán Nhật với cái đồng yên Nhật. Một điểm rất đặc biệt ở đây đó là khi chứng khoán Nhật tăng thường khiến đồng yên Nhật yếu đi. Vì khi này nhà đầu tư Nhật dùng đồng yên Nhật để đầu tư ra nước ngoài. Đây là mối tương quan nghịch rất rõ nét mà các trader cần chú ý khi chơi các cái cặp có đuôi GPI. Mối tương quan nghịch thứ ba mà chúng ta cần phải quan tâm đó là cái tương quan giữa FTSE 100 của Anh và đồng bảng Anh hay là đồng GBP. Tương tự như mối tương quan ngược chiều thứ hai thì ở đây sự khỏe mạnh của các công ty lớn tại Anh thường hỗ trợ đà tăng trưởng cho đồng bảng Anh. Nhưng đôi khi sự sụt giảm của GBP lại giúp cho các công ty xuất khẩu trong chỉ số này hưởng lợi, tạo ra sự lệch pha ngắn hạn. Vậy nó có mối tương quan giữa dòng tiền đổ vào chứng khoán và dòng tiền đổ vào Forex cũng như là những cái trường hợp ngược chiều đặc biệt như trên. Thì Smart Money hay là dòng tiền thông minh sẽ di chuyển như thế nào? Quá trình giao dịch thì các trader nhỏ lẻ thường chỉ nhìn chart, nhưng với những cái tổ chức lớn thì họ sẽ nhìn vào dòng tiền liên thị trường. Ví dụ, nếu chỉ số S&P 500 bắt đầu suy yếu, bond yield giảm, chỉ số VIX tăng, thì Smart Money có thể bán cổ phiếu, mua đô la hoặc là mua vàng. Đây chính là lý do tại sao mà các trader chuyên nghiệp luôn theo dõi cả chứng khoán, trái phiếu, chỉ số đồng đô la hay là sản phẩm vàng. Để giao dịch thực chiến thì ở đây tôi nêu ra hai cái mẹo như thế này để các bạn tham khảo. Mẹo thứ nhất đó là các bạn hãy luôn mở một cái biểu đồ với cái chỉ số S&P 500 bên cạnh biểu đồ Forex. Nếu như cái chỉ số S&P 500 này phá vỡ hỗ trợ, tức là cái chỉ số này nó có xu hướng giảm sâu, thì bạn hãy cẩn thận với những cái lệnh buy, những cái cặp tiền có cái đồng đô la Úc và đồng GBP, tức là những cái cặp sản phẩm có hai cái đồng tiền này đứng đầu đấy ạ. Mẹo giao dịch thứ hai đó là chúng ta sẽ sử dụng chứng khoán như là một cái chỉ báo xác nhận. Ví dụ bạn muốn mua AUD USD thì hãy đợi đến khi cái chỉ số chứng khoán Úc ISX 200 hoặc là chỉ số chứng khoán Mỹ S&P 500 có dấu hiệu phục hồi thì các bạn mới giao dịch.
Nhìn chung, khi các bạn hiểu được cái mối tương quan dòng tiền này thì các bạn sẽ có được một cái cơ sở hay là một cái lý do giao dịch yên tâm hơn khá là nhiều so với việc các bạn không có kiến thức về nó. Một số sai lầm phổ biến của các trader khi giao dịch Forex ở đây đó là họ giao dịch mà chỉ nhìn vào mỗi chart của sản phẩm Forex, chênh ngược với dòng tiền lớn và không theo dõi chứng khoán Mỹ. Có thể nói thị trường Mỹ là một cái thị trường rất là lớn và nó ảnh hưởng rất mạnh đến những cái sản phẩm khác. Lý do bởi vì thị trường Mỹ nó sẽ ảnh hưởng trực tiếp với đồng đô la và đồng đô la nó là một cái đồng tiền chính. Nó sẽ xuất hiện trong hầu hết các cái sản phẩm và ảnh hưởng đến những cái đồng tiền khác nữa. Cho nên thông tin về chứng khoán Mỹ nó cũng rất là quan trọng. Và để theo dõi những cái sự biến động này thì các bạn sẽ cần phải có những cái công cụ cụ thể. Và ở đây, đối với những cái sản phẩm chứng khoán thì các bạn có thể theo dõi cái chỉ số S&P 500 hoặc là chỉ số Nasdaq. Với Forex thì bạn có thể quan tâm đến cái chỉ số sức mạnh của đồng đô la. Thường thì nó được ký hiệu là DXY. Một số sàn thì nó lại được ký hiệu là USD Index, nhưng mà cơ bản thì nó sẽ là DXY thôi ạ. Để theo dõi tâm lý của thị trường thì các bạn có thể theo dõi về VIX Index. Có thể nói thị trường tài chính là một mạng lưới liên kết chặt chẽ. Khi bạn hiểu về chứng khoán sẽ giúp bạn có cái nhìn đa chiều hơn về Forex. Và khi bạn hiểu tiền đang chạy đi đâu, nhà đầu tư đang sợ hãi hay hưng phấn thì bạn đã có thể bắt đầu giao dịch như một trader thực thụ được rồi. Và những thông tin trên cũng là lời kết trong video mà tôi muốn gửi đến các bạn. Trong quá trình giao dịch của mình thì bạn có thường xuyên xem biểu đồ chứng khoán trước khi vào lệnh Forex hay không? Hãy comment, chia sẻ bên dưới video để mọi người cùng biết nhé. Và nhớ chia sẻ thêm kinh nghiệm của bạn trong quá trình giao dịch của mình. Đừng quên nhấn like và đăng ký kênh Tự học Forex để cập nhật những thông tin hữu ích nhất về lĩnh vực Forex này. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.